chiến thời bình thầm lặng, bao chiến công đã nhuốm máu đỏ tươi, nhiều đồng đội không còn trở về nữa, những hy sinh vì hạnh phúc muôn người, tựa đóa hoa tỏa hương sắc dân đời, vượt khó khăn chị lặng thầm cống hiến, nhiệm vụ quang vinh chị dặn lòng trung hiếu, với đảng với dân nguyện mãi mãi.